Xin chào cả nhà, hôm nay mình xin chia sẻ cả nhà cái món là thịt sòi sữa tươi nha cả nhà. Đó thì cái món này cũng nhiều người nấu rồi ha, nhưng mà mình thấy cái sòi của mình á, các bạn tận dụng là sòi các bạn mà nhiều quá thì các bạn làm cái món này nha. Ở đây mình sử dụng là 2 trái sòi nè, sòi chín nha cả nhà. Mình sử dụng sòi cát hoặc là hòa lộc, còn các bạn không có sòi cát hòa lộc, sòi khác cũng được mà nó chín ngọt là ngon là được nha cả nhà. Rồi cả nhà cắt cái hột lựu ra như thế này nha. Rồi đi với lại cái sòi cái sòi nấu rau câu này đó cả nhà. Thì cả nhà lấy cho mình là bột rau câu con cá dẻo nha, nói chung là rau câu dẻo á, chứ đừng có rau câu giòn. Có bạn thì thích nấu rau câu giòn thì nấu tùy ha. Thì ở đây là 12 gram nha cả nhà, cái gói này 12 gram, với lại cái 4 bịch sữa tươi nè ha. Sữa tươi này là sữa tươi ít đường, các bạn có muốn ăn sữa tươi đường hoặc là sữa tươi không đường cũng được ha, tùy thôi. Thì lượng đường ở đây tương đương nấu với 4 bịch sữa tươi này á, thì mình lấy là 100 gram đường nha cả nhà. Rồi nguyên liệu đầy đủ mình cũng đã sơ chế rồi, thì các bạn chỉ cần vào bếp nấu thôi ha. Rồi cả nhà nhớ là trộn cái bột rau câu này với lại đường để cho nó tan đi, rồi bắt đầu mình bỏ sữa tươi rồi mình nấu thôi, đơn giản lắm nha cả nhà ha. Rồi đó cả nhà, mình đã bỏ cái bột rau câu vô cái đường rồi nha cả nhà. Rồi cả nhà lấy cái muỗng cà phê đó, cả nhà trộn đều lên nha. Đó, mình tay quay cho nên mình không trộn được, lát nữa mình sẽ trộn ha. Rồi thì bắt đầu cả nhà trộn đều rồi bắt đầu mình vào bếp và mình mở 4 bịch sữa tươi này ra, mình nấu với lại cái bột rau câu này thôi, rất là đơn giản ha. Rồi mình bắt cái nồi lên mình nấu nha cả nhà. Kỳ đầu cả nhà vặn lửa lớn cho mình, thì mình đã bỏ 4 bịch sữa tươi vô đây rồi nè cả nhà. Đó thì cả nhà bỏ vô luôn cái bột rau câu với lại đường mình đã trộn rồi đó, bỏ vô luôn nha cả nhà. Mình bỏ từ lúc cái nước nguội này cũng được ha. Mình quậy lên để cho cái bột rau câu của mình nó nở ra ha. Đó thì tại đồng thời có nhiều bạn thì nấu từ nước sôi, nhưng mà cái sữa của mình á, nói cả nhà nghe mà mình nấu mà lâu quá đó, nó mất đi cái độ thơm ngon của cái sữa nha, cho nên là mình quyết định là mình phải nấu từ nước nguội ha. Đó, còn các bạn để sau mới đổ vô thì cái thời gian để mà cái rau câu nó ra nhựa nó sẽ là lâu, nó sẽ là mau, ít quá thì nó không có đủ cái độ rau câu nó ra nhựa, cho nên mình nấu từ nước nguội. Khi mà nó sôi lên thì mình chỉ cần đợi thêm khoảng 3 phút tới 5 phút nữa thôi là cái rau câu của mình nó đã ra hết nhựa rồi, thì nó sẽ là ok, nó sẽ chín luôn ha, nó mau đông hơn. Đó, rồi cả nhà cứ để đàn lửa lớn, khi mà nó sôi bùng thì cả nhà nấu thêm 1-2 phút nữa ha, rồi mình sẽ bỏ cái xoài vô. Tức là cái cách nấu này rất là đơn giản và cũng rất là mau nha cả nhà ha. Rồi đó cả nhà, trong lúc là chờ cái rau câu đó nó sôi đó cả nhà, thì mình chuẩn bị 2 cái lạp là ha. Thì mình đổ đây là tương đương 2 cái lạp là đó, tùy theo cái lượng nước cả nhà nhắm thì mình đổ được bao nhiêu thì mình chuẩn bị cái lạp là nó như thế đó ha. Thì cả nhà nhớ nè, trong khoảng cái thời gian này cả nhà nhớ quậy cho mình nha ha. Đó cả nhà, cái rau câu mình nhớ phải quậy nha, lâu lâu phải quậy quậy cho nó đều đó, nó lúp búp nó sôi rồi đó cả nhà. Khi mà nó lúp búp nó sôi như thế này á, đó thì nó cũng muốn hơi đặc rồi đó. Đều cả nhà cứ quậy lên đều cho mình nha. Đó, cứ quậy lên mình cho đều. Rồi khi mà nó sôi này, nó sôi khoảng được 1-2 phút thôi đó, mình thấy nó hơi muốn đặc. Rồi mình sẽ bỏ xoài vô nha cả nhà. Đó. Rồi mình mới vừa bỏ xoài vô đó cả nhà. Đó thì cả nhà thấy không, nó kẹo kẹo rất là ngon. Tại vì mình làm cái này á, mình muốn cái thạch rau câu của mình nó gọi là y như thạch dừa vậy đó cả nhà, nó cứng hơn là cái rau câu bình thường của mình, cho nên mình đổ nước đặc. Còn bạn nào mà gọi là mà ấy á, mà gọi là muốn cái rau câu của mình nó mềm hơn á, thì cả nhà đổ nước nhiều xíu. Mình muốn rau câu của mình nó cứng ha, ăn y như là thạch dừa, nó dai dai vậy đó, cho nên mình sẽ làm theo cái cách này nha cả nhà. Rồi khi mà nó sôi lại là cả nhà múc, cả nhà đổ vô trong cái lạp là thôi ha, rồi lát nữa để nó nguội là nó sẽ đóng lại thôi cả nhà ha. Rồi đó cả nhà, dự định là 2 cái lạp là ha, mà rốt cuộc có đổ vô đầy một cái lạp là thôi, mình đổ vô luôn một cái luôn đi cho nó gọn nha. Đó thì tùy theo cả nhà nhắm cái lượng sữa của mình với lại cái lượng xoài nó có đầy đủ một khuôn không. Nếu đầy đủ một khuôn thì mình đổ luôn cho nó gọn. Thì cái này cả nhà để 2-3 tiếng gì đó cho nó nguội nha. Rồi xong cả nhà bỏ trong ngăn mát tủ lạnh, ngày mai mình sẽ lấy ra rồi và mình sẽ cắt rồi mình review cho cả nhà xem nha. Đó. Xin chào cả nhà, mình mới vừa hoàn thành xong cái món thịt sòi sữa tươi nè cả nhà. Cả nhà ơi, ăn rất là ngon luôn ha. Mình bỏ trong ngăn mát tủ lạnh á, mình cắt cái miếng con cào cáo vừa ăn như thế này ha. Thì cả nhà ăn vô nó sực sực ngon lắm, thơm mùi sữa tươi nè, và ăn trúng miếng sòi nó chua chua ngọt
ngọt rất là ngon ha. Đó cả nhà, theo công thức của mình làm đi, rất là đơn giản, nấu cả nhà thấy cũng mau nữa ha. Mình hòa nguyên liệu vô một cái rồi bắt đầu nước sôi lên là thấy là xong rồi, là mình đổ ra khuôn thôi, rất là đơn giản. Xin cảm ơn cả nhà rất là nhiều, cả nhà yêu thích kênh của mình nhớ like và chia sẻ giùm ha. Đồng thời cũng đừng có quên đăng ký kênh nha. Cả nhà đăng ký kênh để không có bỏ lỡ những video mới. Mình có cái kiến thức gì về ẩm thực mình sẽ chia sẻ với cả nhà hết, để ai cũng có thể nấu được những cái món ăn ngon ha. Công thức thì thực sự rất là đơn giản. Đây là cái món tráng miệng ha. Cả nhà có thể làm trong những cái buổi tiệc cưới, tiệc sinh nhật ha, hoặc là ăn uống hàng ngày cũng được. Nói chung cái xoài á nha, cả nhà coi lại trên mạng đó thì nó có nhiều cái công dụng hữu ích cũng rất là hay nha cả nhà. Xoài chín đó rất là tốt cho sức khỏe nha. Xin cảm ơn cả nhà rất là nhiều. Xin chào và hẹn gặp lại.